Trong thế hoàn toàn chủ động, ta đánh cắp đường 14. Buôn Ma Thuột hoàn toàn cô lập và tách khỏi tập đoàn phòng ngự Bắc Tây Nguyên. Khả năng ứng cứu khi Tây Nguyên bị tấn công bằng đường bộ đã mất. Giải pháp duy nhất của đối phương chỉ còn tính tới đường hàng không. Song, hy vọng mong manh này cũng không dễ dàng, bởi sân bay Cù Hanh đã bị ta pháo kích mãnh liệt. Đêm mùng 9 dạng ngày mùng 10 tháng 3, ta đánh Đức Lập. Tướng Phú và tình báo Hoa Kỳ vẫn cho rằng Bắc Việt đánh Đức Lập đắc xong chỉ là để thông đường vào Nam Bộ, rằng Cộng sản chỉ đủ sức đánh các quận lỵ vòng ngoài mà thôi. Đúng 2 giờ sáng ngày mùng 10 tháng 3, bằng thế trận hợp đồng quy mô lớn, ta tiến đánh Buôn Ma Thuột. Khi pháo bắn vào thị xã, quả nổ mở bến của công binh vang dậy bên bờ sông Serepok, cũng là lúc những chiếc xe tăng từ nhiều ngả dũng mãnh tiến vào khu trung tâm. Ngày 12 tháng 3, tướng ngụy Phạm Văn Phú bay đến căn cứ Trung đoàn 53. Từ trên cao, ông ta thông báo lệnh phong cho Võ Ân, trung đoàn trưởng, từ trung tá lên đại tá, và ra lệnh tử thủ, chờ đợi quân tiếp viện. Phải tới đợt tấn công thứ 3, ta mới dứt điểm được căn cứ 53 và sân bay Hòa Bình. Sáng 12 và 13 tháng 3, địch dùng trực thăng đổ trung đoàn 45 xuống đường 21 đông Buôn Ma Thuột. Cùng lúc, cả sở chỉ huy nhẹ và trung đoàn 44 được đổ xuống Phước An, áp sát căn cứ 53 và sân bay Hòa Bình. Đối phương không thể ngờ các bãi đổ quân đều nằm trong thế trận giăng sẵn của ta. Cả quân lính và sở chỉ huy địch đều bị diệt gọn. Pháo binh và cao xạ của binh đoàn trên đường hành tiến bắn yểm trợ cho sư đoàn 3 Sao Vàng. Cũng ngày 14 tháng 4 tại Xuân Lộc, quân đoàn 4 tấn công mãnh liệt, tiêu diệt trung đoàn 52, sư đoàn 18 và đánh tan lữ đoàn 3 Thiết Giáp Ngụy từ Biên Hòa ra tăng viện cho Xuân Lộc. Vì vậy Xuân Lộc bị cắt đứt với Biên Hòa.